you've become a global star, but you know, you're in flying over there. I told them in your own jet, they were like blown away, but you have humble beginnings. And one of the things, and we do, that I think our friends in Vietnam always feel, they don't say it, can I really do this? I'm just an average person. They really struggle with that. Can I Và really do this? câu hỏi của Rich là thực ra là khi mà nói về nghe thấy Nathan bay sang Việt Nam với máy bay riêng ấy, thì mọi người rất là ngạc nhiên. Tuy nhiên tôi muốn hỏi rằng là anh bắt đầu như thế nào, bởi vì mọi người có thể có cái câu hỏi rằng tôi là một người bình thường, làm sao tôi bắt đầu kinh doanh này được. Yeah, Rich, you know, it goes without saying likely, but this is going to be challenging. You know, it's going to require the best effort that you can give it. And in the process of applying that best effort, you're going to become a different person, a more confident person, a more powerful person, a person that can help a lot of other people, way more than you can with any other business. Thực sự là tôi muốn chia sẻ rằng công việc này nó rất là thách thức. Tuy nhiên là trong quá trình mà chúng ta chinh phục cái công việc kinh doanh này thì chúng ta sẽ trở thành một con người khác, giỏi hơn rất là nhiều, tốt hơn rất là nhiều, tài năng hơn rất là nhiều trong cái việc là giúp đỡ người khác thay đổi cuộc sống của mình, và chúng ta sẽ trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình. Yeah, that's really the power of this event that we're about to participate in this coming weekend. Is that you have the ability to be there for 3 days. You have the ability to really immerse yourself into the Nu Skin environment, where you can learn from people that have gone before you, that have already been successful in your country and have been able to build amazing businesses. And really, we are just getting started in Vietnam. Và cái mục tiêu của những cái sự kiện như cuối tuần này là sự kiện để mà tại thời điểm đó tại nơi đó chúng ta có thể đắm mình vào trong công việc kinh doanh này, học hỏi từ những người thành công, học hỏi được những cái kinh nghiệm của họ, và để mà chúng ta có thể có những cái bước tiến lớn hơn trong công việc này, bởi vì đây mới chỉ là cái sự bắt đầu của thị trường Việt Nam thôi. So anything that you're going to accomplish in your life that is significant is going to have challenges, it's going to have roadblocks, it's going to have detours, it's going to have change of plans involved in it. And this will include all of those things. It will not happen the way that maybe you think it will happen. Maybe you don't even know how it's going to happen, and that's okay. That's not really that important. The only important thing is you know that you want to be a team elite in this company because of the kind of lifestyle that can deliver to you and your family. Và trong công việc này cũng như bất cứ một cái công việc kinh doanh thực sự nghiêm túc nào, nó sẽ có rất là nhiều những cái khó khăn, những cái thách thức, những cái vất vả, những cái thử thách mà nó đến một cách là bất ngờ nhất và chúng ta không thể hình dung được. Tuy nhiên có một điều chắc chắn rằng là chúng ta chỉ muốn đạt được cái mục tiêu của mình là mục tiêu tối cao nhất, lớn nhất, là chúng ta trở thành team elite và đạt được cái cuộc sống, một cái phong cách sống hết sức là tuyệt vời nhờ vào cơ hội kinh doanh này. The bad news is you're not going to be here next year. That's bad news. But what's the good news for them in Vietnam? Do you have some new exciting 2019? Well, I mean, the good news, as we just mentioned, the good news is, we're just getting started. The country is really beginning to grow. Now with Nu Skin, you're on the beginning edge of that growth, and not just Ho Chi Minh City and Hanoi, but also lots of other second-tier cities throughout the country are now starting to catch on with Nu Skin. Ultimately, you'll see Nu Skin open Cambodia, you'll see them open Laos, you'll see them eventually open Myanmar, and eventually India. So you guys are sitting in a part of the world that is likely the next 20 years of growth for Nu Skin. Wow. It's going to happen right in your backyard. Okay, let me translate. Okay. Một cái tin không vui là Nathan sẽ sang Việt Nam lần cuối thôi, nhưng tin hết sức vui là chúng ta sẽ ở cái giai đoạn mà tăng trưởng bùng nổ của thị trường Việt Nam, và đây là thời điểm bắt đầu, không chỉ là ở Hà Nội, không chỉ thành phố Hồ Chí Minh mà các tỉnh khác, và đồng thời sắp tới mở Campuchia, mở Lào, mở Myanmar và mở Ấn Độ nữa, và chúng ta đang ở giữa một cái xu thế rất là lớn trong vòng 20 năm tới, và chúng ta có một cơ hội tăng trưởng cực kỳ lớn. Anyway, looking forward to it. Looking forward to seeing all of you. We'll get pictures. We'll get to shake your hand. And I hope that during those 3 days, you're listening intently, that you're really there. You're not distracted by your phone. You're not distracted by social media. You're not distracted by things happening outside the room. You're present mentally, physically in the room the whole time. You're looking for those 1 or 2 things that are going to give you the ideas you need to completely alter your future. Nathan đang chuẩn bị tốt nhất cho cái chương trình của cuối tuần này, và Nathan cũng mong muốn tất cả các anh chị em chúng ta tại thời điểm đó, tại cái sự kiện đó, chúng ta tập trung 100% cho sự kiện. Chúng ta không bị sao lãng bởi bất cứ thứ gì, không bị sao lãng bởi social media, không bị sao lãng bởi điện thoại, không bị sao lãng bởi con cái, mà chúng ta tập trung và chúng ta chỉ cần lắng nghe lấy 1 hay 2 điểm để mà giúp chúng ta thay đổi được hoàn toàn cuộc sống của mình thôi. When I was 6 weeks into Nu Skin, I had just
joined 6 weeks before, my sponsor called me and said, we have a convention coming up 6 weeks from now. Khi mà tôi bắt đầu Nu Skin được 6 tuần ấy, thì người bảo trợ của tôi nói rằng là 6 tuần nữa thì chúng ta có một cái sự kiện rất là lớn diễn ra. And he said to me, I want you to just stop recruiting for the business. And I want you to just only recruit for this convention. I want you to spend the next 6 weeks getting every person you can to come to this convention. Và tôi muốn anh dừng lại cái công việc tuyển dụng cho kinh doanh, mà tôi muốn chúng ta tập trung 100% tuyển dụng cho cái sự kiện. Và trong vòng 6 tuần tới chúng ta sẽ chỉ tập trung tuyển dụng cho sự kiện thôi. He said that the capacity of the convention was 1,500 people. Và sự kiện đó sẽ có 1.500 người tối đa. After that, it's sold out. Và sau đó thì người ta sẽ không bán vé nữa. He said, I want to challenge you to bring 150 people to this convention. Và tôi muốn thách thức anh mang được 150 người tới sự kiện này. I only had 20 people in my whole group at the time. I thought, how am I going to get 150 people to come to Utah from all over the United States and buy their airplane tickets and buy their bus tickets and their hotels, and how am I going to get these people to do this? Và lúc đó trong cả đội nhóm của tôi chỉ có 20 người thôi, mà làm sao tôi có thể mang được mọi người từ khắp nơi ở nước Mỹ mua vé máy bay, mua vé xe buýt và mua vé khách sạn vân vân để mà đến cái sự kiện này 150 người bây giờ. We had probably 4 or 5 really serious distributors, and we gave them a goal. We said, your goal is each of you bring 25 people. Và lúc đó tôi có 4 hoặc là 5 người thực sự là cam kết và mạnh mẽ, và tôi đặt ra mục tiêu cho họ là mỗi người mang đến 25 người. And we said, we'll bring 50 ourselves. We'll bring 50. We'll do more than we're asking you to do, but you guys bring 25. Và lúc đó thì tôi nói rằng là chúng tôi sẽ mang đến 50 người. Chúng tôi sẽ làm gấp đôi các bạn. Các bạn chỉ mang 25 người thôi, nhưng chúng tôi sẽ làm 50 And người. so for the next 6 weeks, we just told people, look, you've got to get to Utah. There's nothing better happening in America this weekend than this convention in Utah. You got to come see what's happening with this company and catch the vision of your future. Và lúc đó thì tôi nói chuyện với tất cả mọi người trong vòng 6 tuần là anh phải đến tại cái điểm đó, tại thời điểm đó phải đến Utah, bởi vì trong cái cuối tuần đó thì không có sự kiện nào tốt hơn ở cái thời điểm là tại cái sự kiện tại thời điểm đó đâu, và các anh phải đến đó để mà thay đổi cuộc sống của mình. We kept working right to the last minute. I remember the night before the convention started, I was on the phone with a gentleman in Washington D.C. Và chúng tôi làm việc liên tục cho đến tận đêm trước ngày diễn ra sự kiện. Tôi nhớ cái đêm cuối cùng thì tôi vẫn còn nói chuyện một người thương gia ở tận Washington D.C. This man had a full day of meetings already scheduled for the next day, and I told him, cancel them all, buy an airplane ticket, get on the plane, and get yourself to Utah tomorrow morning before this convention starts. Và anh ta thì có cuộc họp cả ngày hôm sau, nhưng mà tôi đã yêu cầu anh ta là hủy toàn bộ và mua vé máy bay sang Utah để mà tham gia vào sự kiện đó. He did it. Và anh ta đã làm theo. Anh ta mua vé máy stayed bay. in Utah for 3 days. Anh ta ở Then he Utah went to trong vòng 3 Florida. ngày. He flew to Florida right after that for 5 more days to learn from another leader that was building in Florida. Và sau đó anh ta bay sang Florida khoảng 5 ngày để học từ một người lãnh đạo đang xây dựng kinh doanh ở Florida. Then he went to his home and he made a goal to be a team elite within 12 months. Và anh ta đến nhà chúng tôi và đặt ra mục tiêu trở thành team elite trong vòng 6 tháng. And he did it. Và anh ta đã đạt được điều đó. And now he's a $10 million circle member with Nu Skin. Và bây giờ anh ta là thành viên 10 triệu đô ở Nu Skin. His name is Anthony Antonelli. Anh ta tên là Anthony. So he did it. And do you think he's really happy he did that? Anh ta đã làm được, vậy thì các anh chị em hình dung là anh ta có hạnh phúc không ạ? So I'm telling all of you, I don't care what you have going on this weekend. You need to cancel it. And you need to be in the convention. You need to be in the Success Olympics that's taking place this weekend, because it can have that kind of an impact on your future. Điều mà tôi muốn nói với các bạn là tôi không quan tâm là cuối tuần này các bạn có bất cứ một cái lịch trình gì, các bạn hãy hủy nó và hãy tham gia vào cái sự kiện cuối tuần này ở Vinpearl Nha Trang, bởi vì sự kiện đó nó sẽ có thể giúp thay đổi cuộc đời của bạn mãi mãi. And not only that, but you need to bring someone with you. You will never be more disappointed at the end of an event if you're only there by yourself and you're thinking to yourself, oh, I should have had this person and this one and this one and this one. I should have had all these people here with me. How am I going to give them this feeling that's in this room? Và cái điều mà tôi muốn chia sẻ với các bạn là các bạn không được đi một mình, mà các bạn nên mang theo một người nào đó, bởi vì chúng ta không thể nào đợi đến cuối cùng và chúng ta tiếc là chúng ta không mang theo người này, người kia nữa để đến cái buổi này để mà có cái cảm giác của mình ở tại cái thời điểm đó. So anyway, it's just really important. These events like we're having this coming weekend are where leaders are born. This is where people
figure out how to do this and what they need to do to make this their future. Và đây là cái sự kiện mà rất là quan trọng, là nơi để mà sản sinh ra những lãnh đạo tuyệt vời để mà giúp cho mọi người định hình phải làm gì trong cái tương lai của mình. So the end of the story is this. The end of the story is that when the convention started that next day, we had 151 people from our team in that room of 1,500 people. Và cái câu chuyện của tôi tại thời điểm ngày đó là chúng tôi đã có 150 thành viên tham gia vào cái sự kiện mà có 1.500 người. And a year later, 1 year after that convention, we had 10% of the entire volume of the company. And I'm completely convinced that it is because we had 10% of the people in that room the year before. Và sau một năm thì doanh số của chúng tôi chiếm 10% doanh số của toàn công ty. Và chúng tôi tin tưởng rằng là tại vì chúng tôi đã có 10% thành viên trong cái sự kiện đó nên chúng tôi đã đạt được 10% doanh số của toàn công ty như vậy. How important was that effort to get 151 people in that room? How important was that? Và cái tầm quan trọng của việc nỗ lực cố gắng để có 150 người tham gia vào sự kiện đó như thế nào? It's so important that none of us would be on this Zoom meeting right now if that would have not happened. Cái điều quan trọng đến mức mà nếu như ngày đó tôi không nỗ lực thì ngày hôm nay không có ai cho chúng ta tham gia vào cuộc Zoom ngày hôm nay đâu. And the reason we would not be on this meeting right now is because Rich's upline, John McClelland, was one of the people in that 151 number that came to that very first convention. And at that meeting, he made up his mind that Nu Skin was his future. And John McClelland eventually recruited Sean Brady, who recruited Rich Verlanick, who recruited all of you. Chúng ta có mặt ở đây là bởi vì ngày hôm đó có một người tên là John McClelland đã tham gia vào sự kiện đó và đã cam kết trở thành thành viên thành công trong công việc kinh doanh này, và sau đó ông đã tuyển ra được Sean Brady và Sean Brady tuyển dụng được Rich Verlanick và có chúng ta ngày hôm nay. And Nathan, here's you, and there's John McClelland. Right there. That's the đều ở trong cái bức ảnh. It's a great link, guys. It's a link that's happening almost 30 years later, but critical things happened at that very first convention for all of us on this call. Và cái sự kiện đó nó có một cái mối liên hệ rất là mật thiết tới cái sự kiện 30 năm sau, là chính là ngày hôm nay, đúng không? Mà chúng ta được kết nối với nhau nhờ cái sự kiện như vậy. Okay, well, look, I've got to jump, I got to run, but I really am excited to meet all of you in a few days, and I hope that you have an amazing success event with us there, and that we can all make our plans for the future in a very big way. Bây giờ thì tôi phải tham gia một cái cuộc họp khác, nhưng mà tuy nhiên tôi rất là mong muốn được gặp tất cả các anh chị em vào cái sự kiện vào cuối tuần này, và chúng ta sẽ cùng nhau bàn cách để mà thay đổi được cuộc sống của mình và có một cái tương lai tốt đẹp hơn.